Rồi chúng ta sẽ đến cái câu hỏi đầu tiên. Câu hỏi đầu tiên của hôm nay. Con chào sư cô, con từng có một lần đi chùa rồi nhìn trúng cái ấm xay tiêu trong nhà bếp của chùa. Con có khởi tâm muốn trộm nhưng bị dì ngăn cản không lấy được. Con nghe nói tội trộm đồ chùa sẽ bị nghiệp nghèo nàn 100 kiếp. Có thật là vậy không ạ? Con làm sao để giải nghiệp? Mong sư cô giải đáp, con cảm ơn. Trộm cắp là một cái điều xấu. Trong kinh Đức Phật có giảng là không lấy của không cho, dù là nhỏ bằng hạt cải cây kim, tức là những vật mình cảm thấy là không giá trị gì rồi đó, nhưng mà nếu người ta không cho mà mình lấy thì vẫn tính là ăn cắp nha. Cho nên là không có được trộm cắp dù vật lớn vật nhỏ gì hết á. Mình phải nhận thức rõ trộm cắp là điều xấu, mang lại khổ đau cho người khác. Tại vì mình làm ra của cải mình cũng rất là khổ sở, mình không muốn ai lấy của mình thì không có ai, người ta cũng muốn bị mất của hết. Do đó là mình không nên trộm cắp. Trộm cắp của Tam Bảo nghiệp tội nó nặng hơn. Lý do là sao? Tại vì của Tam Bảo là của đàn na tín thí đó, người ta đến cúng dường lên Tam Bảo đó. Những người mà tiêu dùng những cái đồ trong chùa đó phải công phu công quả, rồi lấy cái đức của mình, tức là mình phải tu, mình có cái đức thì mình mới xứng đáng mình giữ giới luật, mình giữ giới tinh chuyên, nó gọi là người có giới đức đó. Rồi mình phải tu tập, mình làm công quả nhiều lắm thì cái đó mình còn quả quằn mới không bị mang nợ. Còn nếu như mà mình tu tập không đàng hoàng, mình không giữ giới đàng hoàng mà mình dùng của đàn na tín thí như vậy, mình đã mắc nợ mang lông đội sừng phải trả lại rồi. Tại vì cái ơn này nó nặng lắm, ơn bá gia bá tánh đâu biết ai ta gửi về chùa đâu. Cho nên nhiều người mà họ với hết tấm lòng thành kính, họ cúng dường ba la mật thì cái của đó dù là nhỏ nhưng mà nó có cái giá trị rất là lớn. Cho nên mình lấy của Tam Bảo là rất là hại, rất là nguy hiểm, nên tuyệt đối là mình không có lấy của chùa, không có trộm cắp của chùa. Bây giờ làm sao để giải nghiệp? Thật ra là nhìn trúng cái ấm xay tiêu muốn lấy thôi, chứ bị gì ngăn cản chưa có lấy được. Thì nói chung là mình chưa có hoàn thành cái việc trộm cắp này. Dù là cái ý trộm cắp của mình đã khởi sinh, nhưng mà cái việc trộm cắp nó chưa có hoàn thành, nên là mình cũng chưa có tính là phạm giới trộm cắp. Tuy nhiên phần tình khi tâm chưa loạn động thì mình phải suy nghĩ quán triệt được rằng từ đây về sau mình sám hối, không có khởi lên ý nghĩ lấy đồ của bất kỳ ai nữa hết, không có khởi tâm tham lấy của không cho. Thì như vậy mới là sám hối đúng cách. Mở rộng ra thêm một chút thì mình phát tâm bố thí giúp người đó, thì mới cái nghiệp mà trộm cắp đưa đến nghèo nàn, mất của tài sản này nọ, thì mình bố thí để mình có cái phước vật đó. Bố thí để làm lợi lạc, làm phước báu, làm cho mọi người hoan hỷ nha. Rồi. Câu hỏi tiếp theo: sư ơi, con bị bạn lừa mất số tiền tiết kiệm để dành cho hai bé, con thực sự là rất buồn, mong sư cho con lời khuyên được không ạ? Đó, thấy chưa? Rồi đó, mình đi trộm cắp rồi lỡ mà mai này mà tới lúc mà mình trả cái nghiệp không lành của mình phải làm tôi làm mọi trả cho người ta không nói, rồi có khi mình bị lừa mất tiền đồ nữa, rồi nguy hiểm lắm. Cho nên là cái đó, cái nhân trộm cắp đưa đến cái quả không có lành. Ngay câu sau đó, rồi bây giờ cái trường hợp của cái người mà bị lừa mất tiền tiết kiệm để dành cho con mình, nó rất là đau khổ luôn. Bây giờ làm sao? Bây giờ mình bị lừa mất tiêu rồi thì phải tìm cách chân chính lấy lại số tiền đó. Ở đây không có ghi rõ là bị lừa bằng cái cách nào, cho nên không có biết mà tư vấn như nào. Ví dụ mà kêu là cho vay hùn vốn rồi các kiểu, mình có cái chứng cứ là mình đã chuyển tiền cho người ta, có giấy tờ công chứng vân vân, thì mình có thể kiện ra pháp luật để mà pháp luật làm chủ cho mình. Còn nếu như mà lừa một cái cách kiểu mình đưa cho người ta tiền mà mình không có giấy tờ gì để làm chứng hết, thì thôi, cái này là chịu luôn đó, rồi phải cho qua luôn thôi. Tập trung cuộc sống hiện tại quan trọng hơn, ráng làm kiếm tiền để tiết kiệm lại, chứ đừng có sống với quá khứ khổ đau nữa. Bây giờ mình cẩn trọng hơn trong mọi cái chi tiêu và mọi cái mối quan hệ. Ở đây một lần nữa sư cô nhắc nhở với Phật tử là không có một cái việc gì mà dễ dàng mà mình có được cái lợi nhuận lớn đâu. cái cuộc sống kinh tế xã hội nó càng khó khăn đó, con người ta càng bị căng thẳng và áp lực tài chính, thì người ta lại càng muốn làm sao đó để giàu nhanh, hoặc là nhất là những người mà rơi vào cái hoàn cảnh khốn khó đó lại càng muốn là gấp nhanh để mà làm kiếm tiền một cái số tiền lớn, mà không đơn giản gì đâu quý vị ơi. Mình làm kiếm tiền mà
mà dễ dàng thì ai cũng là người giàu hết trơn rồi, chứ đâu phải ai cũng nghèo khổ, đúng không? Cho nên là khi mà ai đó đưa cho mình một cái option, một cái đề nghị cho một cái việc làm ăn gì đó mà nó quá hời, hoặc là người ta nói ngon nói ngọt, hoặc là thậm chí người ta dùng khổ nhục kế để người ta vay tiền mình các kiểu, mình phải hết sức là lý tính trong những cái trường hợp này ha. Chúng ta đầu tư chứ không có đầu cơ. Cái này cô nói rồi, đầu cơ thì có cái lợi, cái rủi ro, cái lợi nhuận nó lớn thì cái rủi ro nó cũng rất lớn. Còn nhà đầu tư là mình phải biết được cái điểm mạnh, điểm yếu, cái bối cảnh thị trường, có cái kiến thức về cái lĩnh vực mình đầu tư, thì lúc đó là mình mới có thể sinh lãi được, mới làm chủ tài chính được. Bây giờ mình nghe những người bán hàng đa cấp, mình nghe những người dụ dỗ vào các cái mạng lưới kinh doanh này nọ, ai cũng nói làm chủ tài chính vân vân, trời ơi, làm tạo ra tiền một cách thụ động này nọ, mà nghe hay lắm, nhưng mà thật ra dính vô là rất là khổ sở luôn ha, không có biết làm sao hết. Rồi mình bị lọt vô trong cái hoàn cảnh đó, cái rồi cuối cùng mình cũng không cách nào khác, mình cũng phải đi lừa thêm những người khác để mình có được khoe hồng, rằng mình lấy lại cái số tiền mình đã mất. Rồi cứ tiếp tục như vậy, mà những người bị mình lừa là những người tin tưởng mình, đúng không? Tin tưởng mình mới bị mình lừa, giống như mình đã tin bạn mình mới bị bạn lừa. Cho nên làm như vậy là tạo cái tuần hoàn, cái luân hồi nó rất là xấu luôn. Cho quý vị phải hết sức tỉnh táo chỗ này. Nếu như mà mình cho người ta hùng hạp vốn làm ăn này nọ, cho vay có chứng cứ thì mình đòi một cách chân chính qua pháp luật. Còn nếu mà không có chứng cứ gì thì phải chấp nhận thôi, rồi ráng làm kiếm tiền lại, sống với cái hiện tại chánh niệm này để từ đây về sau không có lặp lại những cái sai sót, những cái lỗi lầm liên quan đến tài chính kiểu như vậy nữa ha. Tuyệt đối đừng nghĩ đến cái kiểu tự tử hay là thuê giang hồ đòi được cái kiểu nha quý vị. Cái này nó rất là tai hại nữa luôn đó. Lấy cái sai này để mà sửa cái sai khác là nó càng bế tắc và nó càng làm mâu thuẫn thêm đó. Câu hỏi tiếp theo: cách đây mấy tháng tự dưng con sợ mình thích bạn khác cùng giới vì thấy bạn dễ thương. Cùng giới tức là cùng giới với mình đó, đúng không? Vì thấy bạn dễ thương trong khi con vẫn đang có người yêu là nam rồi. Con không biết là tự dưng sao lại con không biết là tự dưng sao lại suy nghĩ đó, rồi từ đấy con sợ tiếp xúc hay là chơi với bất kỳ ai cùng giới. Con nghi ngờ bản thân mình. Con vẫn thương bạn trai con và cũng không có ý muốn làm con trai hay làm gì đó với bạn cùng giới kia cả. Nhưng đầu con lúc nào cũng sợ, rồi con sợ mấy bạn nữ khác luôn. Bây giờ con lại hay để ý người khác mặc đồ ngắn dài, nhất là mấy người cùng giới với mình. Cô cho con lời khuyên, con bị sao ạ? Bị cái gì giờ? Mình biết mình thôi chứ, mình phải là người biết mình trước chứ, đúng không? Mình phải biết mình rõ nhất chứ, hỏi cô biết làm sao? Cô đâu phải là bạn đâu, cô đâu có biết được. Tức là cái nhu cầu giới tính của mình, thật ra người cùng giới cũng có thích nhau không? Có thích nhau, không phải là thích cái kiểu mà có cái nhu cầu quan hệ đồng giới, quan hệ giới tính đồng giới với mình đâu. Thích là thích sao hả? Bạn đẹp cũng thích, như sư cô này, cô rất là thích nhìn các bạn đẹp thật sự luôn. Cô thấy các em nào mà đẹp cô rất là thích luôn, cho nên cô rất là khuyến khích các bạn đi chùa thật là xinh xắn, đáng yêu, dễ thương, chứ không phải lúc nào cũng lùi xùi hôi hám. Tự nhiên mình đi chơi thì mình lộng lẫy quá chừng, cái mình đi chùa cái mình lùi xùi về đúng ra luôn, không phải vậy. Cô khuyến khích các bạn đó, có làm con gái không cần phải làm mẹ, không cần phải làm vợ, nhưng phải làm đẹp đó. Cô rất là thích nhìn các bạn đẹp, nên mà cái thích nhìn đó của cô là thích cái đẹp, chứ không phải là thích có cái quan hệ gì đó với bạn đó, đâu có đâu. Cho nên ví dụ mình thấy một cái đối tượng cùng giới với mình nhưng mà bận đồ thời trang nè, trang điểm đẹp nè, làm kiểu tóc đẹp nè, rồi nói năng ứng xử hòa nhã, nói chung là khéo léo, nhu nhuyến, dễ thương, cái người rất là hoạt bát năng động, thì mình cũng có thể thích người ta bình thường nữa, đâu có gì đâu, không có vấn đề gì hết. Cho mình cũng có người yêu là nam, đúng không? Mình cũng không có nhu cầu quan hệ đồng giới luôn, đúng không? Vậy đâu có vấn đề gì đâu, có gì đâu. Còn cái chuyện mà mình để ý người ta mặc đồ dài ngắn rồi cái đó là bắt đầu mình để ý người ta nhiều quá rồi đó. Thôi mình quay lại nhìn mình thôi. Rồi cô thấy là thay vì sợ hãi vu vơ nghi ngờ giới tính của mình thì mình hãy thực tập chánh niệm thôi. Nếu là con Phật thì lúc nào cũng giữ chánh niệm bằng cách niệm Phật, chú ý hơi thở ra vào, tùy bạn. Có người ta quán hơi thở, có người ta đặt đề mục là cứ niệm Phật Buddha vậy thôi, niệm ơn Đức Phật đó. Thì hoặc là thậm chí có người còn trì chú nữa. Nếu như mà mình đặt tâm của mình chánh niệm trong một cái pháp quán nào đó thì mình sẽ không có nghĩ lung tung vu vơ mông lung tùm lum vậy đâu. Rồi ngoài ra là bạn phải thực tập là như lý tác ý. Như lý tác ý là gì? Cái này cô có giảng trong bài Thất Giác Chi và bài Tứ Niệm Xứ rồi nha. Hai bài này trong chuỗi bài Phật học phổ thông, bạn lên kênh YouTube Giác Lệ Hiếu bấm chữ Thất Giác Chi, Giác Lệ Hiếu là nó sẽ hiện ra.
Thì cái phần thực tập như lý tác ý này tức là mình thực tập là cái gì cần tác ý thì mình mới tác ý, còn cái gì không đáng để tác ý chúng ta sẽ không nên tác ý. Tức là mình không nên đặt những cái suy nghĩ tưởng tượng tâm ý của mình vào những cái đối tượng không cần thiết và những cái vấn đề không cần thiết. Mình chỉ như lý tác ý, thấy bản chất của vạn pháp như nó vốn là, cái đó gọi là như lý tác ý, thấy rõ sự vật hiện tượng của nó, Yoshino Naskara đó. Thì cho nên là mình thấy là nếu mình như lý tác ý thì cái việc mà ngắm nhìn, đánh giá, phân tích rồi tưởng tượng về những cái mối quan hệ hoặc ngoại hình của người khác không có đáng để mình cần phải để tâm nha. Mình quay lại nhìn chính mình, cải thiện bản thân mình, vậy là đủ ha. Rồi đối với Phật tử thì cô chỉ khuyên là phải nuôi dưỡng chánh niệm, thực tập chánh niệm cho nó lớn thì mình tự nhiên mấy cái suy nghĩ tạp niệm nó sẽ rơi rụng thôi. Câu hỏi tiếp theo: sư cô ơi, con bế tắc quá ạ. Năm nay con 21 tuổi, con có quen một anh lớn hơn con chừng 14 tuổi. Quen nhau được nửa tháng thì con có về nhà anh ngủ một hôm. Con có nói rõ với anh về việc con không muốn quan hệ trước hôn nhân, nhưng anh bảo cái đó không quan trọng nữa rồi. Rồi qua một đêm không sao, đến gần sáng thì anh không chịu được và thế là con mất đi lần đầu. Con rất sợ có thai vào thời điểm này nên con đã uống thuốc tránh thai khẩn cấp ngay sau đó, nhưng con vẫn sợ ngồi nhỡ nếu vẫn có thai mà anh ấy không muốn chịu trách nhiệm thì con phải làm sao? Con đã cương quyết là không cho, nhưng sức con gái con không phản kháng lại được ạ. Bây giờ con sợ lắm sư cô cho con lời khuyên. Ôi, biết nói sao bây giờ. 21 tuổi rồi, đâu có phải còn nhỏ nữa đâu bạn. Cái việc mà mình đi về nhà người yêu mới quen được có nửa tháng, ngủ qua đêm là mình đã xác nhận là gần như 80% cái chuyện đó nó sẽ xảy ra rồi đó. Mà mình vẫn cắp gối qua nhà người ta ngủ thì trước hết là mình phải nhận cái lỗi sai về phần mình. Còn bây giờ mà nói là vì mình chống cự không nổi, vì người ta sức mạnh dữ quá, nam tính mạnh mẽ quá, thì nếu như vậy mình cảm thấy mình bị cưỡng bức, đúng không? Nếu cảm thấy mình bị cưỡng bức, mình không có sự tự nguyện trong cái quan hệ này, mình có thể kiện người ta, mình có thể kiện về cái tội hiếp dâm. Tại vì rõ ràng mình nói đây là cái sự mình không mong muốn, đúng không? Mình đã có chống cự. Nếu như mà quan hệ mà không được sự đồng ý của đối phương mà dùng lực để mà cưỡng chế thì cái này có thể ghép vào tội hiếp dâm. Thì mình cảm thấy uất ức quá, mình rất là bực bội, mình không chấp nhận được chuyện này thì mình phải kiện thôi. Đó là hai cách giải quyết. Nhưng mà phải quay lại nhìn cái nguồn gốc đầu tiên của bản thân mình ha. Một cái bài học kinh nghiệm rất là quan trọng cho người nữ, cho người con gái. Thật ra nói xã hội bây giờ về cái chuyện mà trinh tiết hay lần đầu nó không quan trọng, nó cũng chỉ mang tính tương đối thôi. Đó là tùy thuộc vào cái đối tượng mình gặp nó như thế nào nữa nha. Ví dụ mà sau này mình gặp cái người mình xác định yêu, cưới và lấy làm chồng, mình rất là thương người ta, nhưng mà người ta là một người cố chấp bảo thủ thì người ta sẽ đánh giá mình ngược lại đó. Còn ví dụ mình rất là may mắn gặp người cảm thấy chuyện nó bình thường thôi thì nó sẽ thật sự là bình thường thôi. Nhưng mà cho dù là cái người cởi mở quan niệm bình thường thôi hay là người cố chấp bảo thủ gì đi chăng nữa thì cái gốc không phải là đối phương nhìn nhận đánh giá như thế nào, mà cái gốc đó là chính mình. Nếu mình chưa sẵn sàng, nếu mình chưa tự nguyện, mình chưa hoàn toàn yêu thương, tin tưởng và tôn trọng cái người này mà mình vẫn có xảy ra quan hệ với người ta thì chứng tỏ mình, một là quá dễ dãi, hai là còn quá chưa tôn trọng bản thân mình, đúng không? Mình sẽ thật sự biết cách, cái người mà thật sự yêu mình á là người đó sẽ giữ gìn cho mình, chứ không phải cưỡng bức mình bằng mọi giá để thỏa mãn cái dục tính của người ta. Đây là một bài học rất là kinh nghiệm cho bạn ha. Đừng có dùng lời lẽ gì để mà khóa lắp là tại vì em hấp dẫn quá, hay tại anh yêu em quá. Không có đâu. Cái người mà thực sự yêu và tôn trọng bạn, người đó sẽ giữ gìn cho bạn nhiều hơn, chứ không phải là sẽ đoạt bạn bằng mọi giá để thỏa mãn cái nhu cầu của mình. Cho nên là con gái thì trước hết là mình phải biết bảo vệ chính bản thân mình. Nếu mình biết mình không có đủ sức để chống cự, chống trả trong những cái hoàn cảnh như vậy thì tốt nhất là không đi qua đêm. Thậm chí không phải là đi qua đêm nữa, không đi hai người đến những nơi vắng vẻ và có nguy cơ xảy ra cái chuyện đó nữa kìa, chứ không phải nói là đi qua đêm. Đi qua đêm thì là quá là nguy hiểm cho bản thân mình rồi. Mới có 21 tuổi thôi, còn rất là trẻ, còn rất là trẻ luôn, cho nên phía sau này bạn sẽ còn gặp rất là nhiều vấn đề xảy đến nữa. Đây coi như là một cái bài học kinh nghiệm nhớ đời cho mình, để mình phải tự biết trân trọng, bảo vệ bản thân mình hơn ha.
Mình mà không biết thương mình, không biết bảo vệ bản thân mình, mà mình chờ ai đó bảo vệ và thương mến giữ gìn cho mình thì chuyện đó nó phi thực vô cùng. Cho nên chính mình phải là người biết yêu thương mình, cẩn tắc vô áy náy, ông bà mình dạy rồi ha. Sau này quen ai, đi đâu, chơi với ai, thậm chí người ta nói trời bữa nay nắng nóng, hoặc là trời lỡ trời mưa bất chợt, thôi vô nhà nghỉ tạm trú mưa đi ha, cũng không ha. Những cái khả năng mà nó có thể xảy ra cái vấn đề đó, khi mình chưa sẵn sàng, mình chưa đồng ý thì mình không nên đồng tình để mà nó dẫn đến cái vấn đề này. Còn bây giờ hỏi cô là sợ quá, sợ có thai quá, mà giờ xảy ra quan hệ rồi làm sao này, làm sao cô biết được thuốc mình uống có phải là thuốc tốt không, rồi cơ địa mình như thế nào. Có nhiều người uống thuốc tránh thai khẩn cấp rồi nhưng vẫn có thai thì sao? Cái chuyện này nó rất là khó nói, vì nó còn trùng cái nhân và cái duyên nữa, đúng không? Lỡ cái em bé đó mà nó có nhân duyên với mình thì cho dù chỉ sợ qua một chút xíu là nó cũng có thể đầu thai vào mình, giờ biết làm sao bây giờ. Nhưng mà mình phải chịu trách nhiệm với hành vi của mình đã 21 tuổi rồi, cũng không có nhỏ dại gì nữa hết. Nếu lỡ trong trường hợp xấu nhất mà mình có thai thì mình vẫn phải sanh em bé ra thôi, chứ mình đừng nghĩ đến cái chuyện là đi bỏ em bé nếu mà cái người yêu đó không đồng ý nhận trách nhiệm. Không, rõ ràng mình còn nghi ngờ sợ hãi, người ta biết mấy thì mà mình lại trao thân cho người ta là mình đã là quá là vội rồi. Cho nên thôi, bây giờ chuyện gì nó qua rồi thì nó qua, mình nên quay lại nghiêm túc nhìn nhận tất cả những cái hành vi ứng xử của mình và mối quan hệ đối với cái người đó xem như thế nào, rồi từ đây về sau đừng để xảy ra những cái vấn đề kiểu như vậy nữa ha. Đây cũng là một câu hỏi rất là cần thiết, rất là có ý nghĩa cho những em mà đang có cái mối quan hệ trên tình bạn với tình yêu. Khi mà mình chưa có xác định 100% hoàn toàn tin tưởng, yêu thương và sẵn sàng dâng hiến có cái mối quan hệ sâu hơn, thì nên giữ gìn cho chính bản thân mình ha. Tại người nữ thật sự trong bất kỳ cái mối quan hệ nào kiểu gì rồi nó cũng kiểu thiệt thòi hơn đó. Cho nên là con gái thì mình phải biết thương mình nhất, mình giữ gìn cho mình đầu tiên nha.